Đại đa số các bạn trẻ bây giờ, tạm gọi là thế hệ Gen Z đi, thật sự là họ không hề đi muốn chữa lành. Tại vì thứ nhất là họ đang bận với công việc của họ, thứ hai là họ có rất nhiều cái sự lo toan, áp lực đồng trang lứa nè, áp lực về gia đình, áp lực về tình yêu. Cho nên những cái điều đó vô hình chung làm cho họ muốn bày tỏ cũng như là bộc lộ cảm xúc của mình. Và rõ nhất ở trên mạng xã hội, nhiều khi họ đăng như vậy thôi nhưng mà họ đâu có muốn đi chữa lành đâu. Tôi nghĩ là như vậy. Thank you.